Vâng, xin chào tất cả các bác đã quay trở lại kênh Nhất Long Audio Hà Nội cơ sở 3. Video ngày hôm nay em xin test chất âm cho các bác thưởng thức. Đó chính là một cặp loa rất đẹp các bác nhé. Cặp loa có tên là JBL, mã model là L100 các bác nhé. Century rất là đẹp luôn các bác ạ. Và chiếc đầu CD các bác nhé, chiếc đầu text CD, mã model là PRDS nhé các bác nhé, -15. Và chiếc âm ly có mã model là chiếc ly Maxitox các bác nhá, mã model là MA6400 các bác nhá, rất là đẹp luôn. Sau đây xin phép các bác xin test âm các bác thưởng thức ạ. Đời tôi cô đơn nên yêu ai cũng không duyên. Đời tôi cô đơn nên yêu ai cũng không thành. Đời tôi cô đơn nên yêu ai cũng dở dang, yêu ai cũng lỡ làng dù rằng tôi chẳng lỗi chi. Đời tôi cô đơn nên yêu em chẳng bao lâu. Ngày mai đây em lên xe hoa bước theo chồng. Đời tôi quen cô đơn nên tôi chẳng chắc em. Tôi quen rồi những chuyện giang dở từ khi mới yêu. Tôi đã quen rồi em, giang dở khi tình yêu tôi không xây trên bạc vàng. Tôi đã quen rồi em khóc làm chi mưa, bận lòng vì kẻ trắng tay. Tôi xin chúc em ngày mai hoa gấm ngọc ngà luôn vây quanh em cả cuộc đời. Riêng tôi duyên kiếp luôn dở dang nên suốt đời tôi vẫn yêu cô đơn như tình nhân. Đời tôi cô đơn bao năm qua vẫn cô đơn, dù ai đẹp đôi nhưng riêng tôi vẫn lạnh lùng. Trời cho tôi cô đơn bao nhiêu lần nữa đây, tôi không hề trách đời hay dần đời mau đổi thay. Mưa buồn rơi rơi ngoài phố, mưa cho phố nhỏ càng buồn thêm. Mưa rơi tiếng mưa nghe lạnh vang, đường xưa vắng tiêu điều, phòng tôi vắng điều yêu. Đêm sầu đi trong tuổi nhớ, bao thương nhớ chỉ là mộng mơ. Đêm nay tiếng mưa rơi buồn quá, mưa đêm sầu riêng ai, buồn ơi đến bao giờ. Mưa ơi, mưa ơi, mưa gieo sầu nhân thế. Mưa nhớ ai biết người xưa có còn nhớ hay quên. Riêng ta vẫn u hoài, đêm đêm tiếp đêm nhớ thương người đã cách xa. Mưa buồn ơi thôi ngừng tiếng, mưa cho phố nhỏ càng buồn thêm. Mưa rơi tiếng mưa nghe lạnh vắng, mưa đêm sầu riêng ai, buồn ơi đến bao giờ.
Vâng, các bác vừa thưởng thức một chất âm của đôi loa JBL các bác nhá, rất là hay luôn, nghe hay về đẹp các bác nhá. Và trước đầu mắc sinh tốc và trước âm ly mắc sinh tốc các bác nhá, xin lỗi. Và trước đầu tách các bác nhá. Các bác nào quan tâm sản phẩm của em thì liên hệ có hotline là 035 44 508 để em có thể là hỗ trợ các bác. Và các bác ở gần có thể qua địa chỉ là ngõ 14 Mễ Trì Hạ, số nhà 147, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để có thể xem trực tiếp những cặp loa, những chiếc âm ly hay những đầu CD với em các bác nhá. Và các bạn đừng quên đăng ký kênh và cho em xin một like, một chia sẻ em những video đầu tiên để có thể các bác có thể là cập nhật được những video em đăng lên hàng ngày. Sau đây xin kết thúc clip tại đây, hẹn tất cả các bác tại những clip sau.